Okay, students. Okay, let's check your answer. Okay, cards is about bank. And then board game is a factory. Candy is university, a university. Book of cartoons, a stadium. And letter C, invitation, a station. Okay, that is the answer. Okay. Now let's proceed to the next. Now, dear Tom, please read aloud the flyer's tip. In reading and writing part 4, you can spelling must be correct as you are copying the notes from the of season on the offshoots of this first you should say spelling and thus you have to put each words on the correct line. Okay. In reading and writing part 4, your spelling must be correct as you are copying the words from the options of the opposite page. You should check your spelling and that you have put each word on the correct line. All right, let's choose your answer from here. Okay, this one. Read the text, choose the right answer. The right words, write them on the line. Okay? This is the example. The title is building. Now, thousands of years ago, people didn't stay in the same place because they had, okay, can number one, can What? number one, Tom, Nick, me. Can Tom, Nick, me. Ken and Tom. Okay, please circle your answers. I will just turn on the air conditioner. It's too hot.
Mommy, turn on the aircon. Move, move, move. Move, Lina. Move na, move. Giờ con trai lớp 10 mang máy thở đi học, mẹ liền ra lệnh kiểm tra và ký kết. Mới đây một người mẹ trên TikTok đã đăng tải những đoạn clip từ cậu con trai việc thu hút sự quan tâm. Theo đó, mẹ của cậu nam sinh lớp 10 thường hay đăng khoảnh khắc con mình lúc đi học và khi đi học về. Trong đó còn các video bị mẹ phạt ra đi hộ vì tội chạy xe quá báo làm chấn thương ở chân. Đây, nó không nghe lời mẹ vào đây chứ. Nghe ngay là đây là con đều hết chân tay ra. Bố mẹ vô cùng là bực dọc. Nên là bảo tổng chỉ thôi. Đi bộ. Chuyện cũng chẳng có gì đáng nói vì đó chỉ là những khoảnh khắc đời thường của cậu nam sinh. Tuy nhiên cho đến ánh mắt phán xét khi xem xong video liền đồng loạt khẳng định trong cặp của cậu ta có máy thở, cô nên kiểm tra bất ngờ để phát hiện kịp thời, tránh còn hư hỏng về sau. Sau khi đọc được comment của đại đa số cộng đồng mạng, người mẹ thì Okay, dear students, let's check your answer. Ken, what is the answer number 1? Ken is 2. Next, Tom. Which? Correct. Number 3, Nick. What's the answer number 3, Nick? Nick. Number 3. Hello, Nick. Okay. Hello, teacher. During. And the answer, because, number 4. Can, number 5. Can, number 5. Okay, have. Tom. Dan, correct. Next. Number 7, Nick. There. Off. Can, making, Tom is better. All right. Okay, dear, I'm sorry. We are running out of time. Thank you so much. Okay, let's have, okay. See you after, what day is it today? Okay, see you on April. Goodbye, teacher. Okay, goodbye, Tom, Nick. Bye, Nick. Bye,